Thường thì khi đi khám bệnh á, lúc mà cầm tờ phim X-quang trên tay, mình luôn mong đợi một sự chính xác tuyệt đối, kiểu như toán học vậy. Gãy xương hay không gãy thì nhìn vô là thấy liền. Chính xác, mọi thứ nó rất là nhị phân. Cái sự rõ ràng đó làm cho mình an tâm để biết đường mà chữa trị. Nhưng mà khi bước chân vào thị trường đầu tư tài chính, nhất là crypto á, thì đột nhiên cái máy X-quang đó như kiểu bị hỏng hẳn luôn. Hoàn toàn hỏng. Đối với các nhà đầu tư mới thì thị trường lúc này giống y như một mớ hỗn độn vậy. Toàn là biểu đồ chớp tắt đỏ lòm, rồi tin tức vĩ mô nhiễu loạn hết cả lên. Không có ranh giới rõ ràng giữa việc một tài sản đang kiểu gãy xương thực sự hay chỉ là chấn thương phần mềm tạm thời thôi. Thì đó chính là cái vũng nước đục trong đầu tư mà. Không có gì là trắng đen tuyệt đối cả. Và chính cái sự thiếu vắng tính nghị phân đó, nó bào mòn tâm lý ghê gớm mút. Khiến cho mọi người dễ bị hoảng loạn đúng không? Chào mừng mọi người đến với buổi phân tích trên show hôm nay. Mục tiêu của chúng ta rất đơn giản thôi. Đó là biến những cái báo cáo thị trường khô khan thành những bài học thực chiến, dễ hiểu cho các nhà đầu tư mới. Hôm nay chúng ta có tài liệu gì thú vị vậy? Chúng ta có 2 tài liệu từ giữa tháng 7 năm 2026. Một bản là đánh giá kỹ thuật cực kỳ chi tiết về hành động giá của ADA, tức là Cardano á. ADA. Và bản còn lại là tin tức nội bộ từ Cardano Foundation. Nhiệm vụ hôm nay là dùng chính cái case của ADA để trả lời một câu hỏi cốt lõi. Đó là làm sao để quản lý rủi ro danh mục trong ngắn hạn mà vẫn đánh giá đúng giá trị cốt lõi trong dài hạn. Một bài toán rất kinh điển cho người mới. Nhìn vào cái báo cáo kỹ thuật đấy, mấy con số đầu tiên thực sự làm mình thấy hơi căng thẳng. ADA đã có 3 phiên đóng cửa giảm liên tiếp rồi. Giá hiện tại đang ở 0.16083 đô la. Nhưng mà cái đáng quan tâm nhất không phải là con số 0.16083 đó đâu. Vậy là cái gì? Nó là cái khoảng cách so với làn ranh đỏ. Mức giá này nó chỉ còn cách ngưỡng cắt lỗ, hay mình hay gọi là stop loss ấy, ở 0.1596 đô la, đúng vỏn vẹn 0,8% thôi. Wow, 0,8%. Nó mỏng như một tờ giấy luôn á, nhất là trong cái thị trường giật lắc như crypto. Chuẩn luôn. Tài liệu xác định nguyên nhân đè giá ADA là do Bitcoin bị từ chối ở vùng 65.000 đô la. Bitcoin mà hắt hơi thì cả thị trường altcoin cảm lạnh theo mà. Vậy là cái điểm mua số 2 từng được kỳ vọng ở 0.173 đô la giờ thành xa vời rồi. Báo cáo này nhấn mạnh rất nhiều vào tính kỷ luật. Kiểu như nếu có 2 phiên giờ UTC liên tiếp mà đóng dưới 0.1596 thì đó là tín hiệu phải thoát hàng ngay. Đúng vậy, vì gãy cái mốc hỗ trợ đó là giá dễ rơi tự do về 0.150 lắm. Để mình dùng một cái ví dụ cho các anh chị em nhà đầu tư mới dễ hình dung nha. Kiểu như cái mốc 0.1596 đô la này ấy, nó giống y hệt cái cửa thoát hiểm trên máy bay ấy. Không ai muốn phải dùng tới nó cả. Chắc chắn rồi. Nhưng mà nguyên tắc sinh tử là vừa ngồi xuống ghế là phải biết chính xác cái cửa đó nó nằm ở đâu. Cái việc giá chỉ cách 0,8%, nó giống như đèn báo động khẩn cấp đang chớp đỏ liên tục vậy. Mà khi đèn báo động chớp á, thì cảm xúc phải nhường chỗ hoàn toàn cho logic. Báo cáo dặn rất kỹ là không nên mua thêm trước khi có tín hiệu xác nhận. Tránh cái trò trung bình giá xuống đúng không? Đúng rồi, cái lỗi kinh điển của người mới là thấy giá giảm. So với tuần trước thấy rẻ hơn thì tưởng là món hời, lao vào bắt dao rơi để gỡ lỗ. Mà bắt dao rơi thì toàn đút tay thôi. Đổ thêm tiền vào một vị thế đang lỗ khi chưa có dấu hiệu đảo chiều thì y như ném muối bỏ bể. Vậy nên quản lý rủi ro lúc này là phải cực kỳ kiên nhẫn. Chờ xem BTC có vượt lại 65.000 không và theo dõi kỹ cái nến đóng cửa hàng ngày của ADA. Phải là nến UTC đúng không? Đúng, để loại bỏ mấy cái nhiễu loạn chớp nhoáng trong ngày. Chờ dữ liệu đóng băng rồi mới hành động. Nhưng mà chỗ này bắt đầu thấy hóc úa này. Chuyển sang dữ liệu on-chain á, báo cáo nói là dù giá giảm, biểu đồ thì xấu, nhưng dữ liệu on-chain lại không xấu. Funding rate đang âm. Và quan trọng nhất là cá voi vẫn đang gom hàng. Khoan đã, chỗ này mình thấy hơi cấn. Nếu một cá voi, mấy tay to ấy, vẫn đang liên tục mua vào, thì tại sao giá nó lại cứ giảm từ từ xuống? Lực mua lớn thì giá phải tăng chứ. Cái này thú vị lắm. Hay là do nguồn cung từ nhỏ lẻ hoảng loạn xả hàng đè bẹp cá voi? Báo cáo có nói đến 2 kịch bản. Kịch bản thứ nhất là đúng như vậy, nguồn cung tự nhiên phình to quá, lực xả quá mạnh, đỡ không nổi. Nhưng kịch bản thứ hai mới là trọng tâm, khái niệm hấp thụ nguồn cung. Hấp thụ nguồn cung là sao? Thì thay vì cá voi dùng lệnh thị trường để mua thẳng, đẩy giá lên cao, họ rải một đống lệnh giới hạn, limit order ở các vùng giá thấp. Nó tạo thành một cái bức tường mua khổng lồ bên dưới. Kiểu như răng một tấm lưới khổng lồ ở dưới đáy, rồi cứ để mặc cho nhà đầu tư nhỏ lẻ hoảng loạn tự nguyện bán tháo nhảy vào lưới đúng không? Chuẩn luôn, cứ xả xuống là bị cái lớp đệm đó nuốt trọn hết.
cá voi đang hấp thụ toàn bộ lực bán một cách tĩnh lặng trước khi đẩy giá lên. Vậy nên báo cáo mới phản bác cái kết luận là thị trường đang ở phase D theo cấu trúc Wyckoff đúng không? Chính xác. Phase D hay giai đoạn markdown là lúc dòng tiền lớn đã xả xong trên đỉnh rồi thả cho giá rơi tự do. Nhưng on-chain lại không thấy cá voi chuyển tiền lên sàn xả. Thế thì nó là cái gì? Rất có thể nó chỉ là một cú spring thất bại đang được kiểm định lại thôi. Một cú spring, ý là cú bật này á hả? Nó hoạt động sao ta? Nó giống như một cái bẫy. Dòng tiền lớn cố tình để giá rớt nhẹ qua mốc hỗ trợ, ví dụ như nhúng qua mốc 0.1596 một chút xíu, để kích hoạt hàng loạt lệnh stop loss tự động của người chơi nhỏ lẻ. Wow, át chật! Xong rồi, một lượng cung giá rẻ khổng lồ tuôn ra, dòng tiền lớn gom sạch chỗ đó, rồi lập tức đẩy giá vọt lên. Báo cáo chia tỷ lệ luôn này. 40% là đi ngang, 35% là kịch bản spring thành công, và chỉ có 25% là gãy hạn xuống. Cái tư duy xác suất này thực sự thay đổi cách mình nhìn thị trường luôn ạ. Đầu tư không phải là đoán đúng 100%, mà là chuẩn bị kịch bản. Nếu cộng kịch bản đi ngang và phục hồi lại là tới 75% lận. Đúng vậy, tức là sự hoang loạn ngắn hạn có thể đang bị phóng đại quá mức rồi. Vậy câu hỏi là, nếu cá voi đang kiên nhẫn giăng lưới không hề sợ hãi, thì họ đang nhìn thấy cái gì mà chúng ta không thấy? Chắc phải nhìn vào giá trị nền tảng cốt lõi rồi. Chuyển qua cái báo cáo nội bộ của Cardano Foundation đi, từ ngày 14 đến 16 tháng 7, tâm điểm là bài phỏng vấn với Ivan Franko từ tập đoàn Volvo. Hãng xe Volvo đó hả? Chuẩn, ông ấy nói một câu rất hay, doanh nghiệp nên nói về niềm tin thay vì chỉ nói về công nghệ. Nghĩa là sao? Thì Volvo đang thử nghiệm dùng crypto thanh toán cho chuỗi cung ứng, một cái ô tô có hàng ngàn linh kiện từ khắp thế giới. Giải bài toán đối soát tài chính đó bằng hệ thống cũ là ác mộng. Cái sự tương phản này hay này, hồi nãy mình vừa căng thẳng tột độ với cái ranh giới 0.8% trên biểu đồ. Mà nhìn qua tin này, nó giống như mình đang than vãn vì lớp sơn tường bị bong vài mảng. Trong khi cái móng nhà lại đang được đổ bê tông vuốt thép bởi một tập đoàn đa quốc gia. Chính xác, blockchain nó giải quyết bài toán niềm tin bằng sổ cái phân tán. Nhưng mà cái rào cản lớn nhất Volvo gặp phải lại không phải là công nghệ mạng lưới chậm hay gì đâu. Thế rào cản là gì? Nó là văn hóa doanh nghiệp. Sự bảo thủ của các phòng ban pháp chế, kế toán khi phải đổi sang một hệ thống hoàn toàn lạ lẫm. Tư duy con người chậm thích nghi hơn công nghệ. Mà tài liệu cũng nhắc đến bài viết của CEO Frederick Rigard trên báo CoinDesk nữa. Ông ấy nói về xác minh độ tuổi trẻ em trực tuyến đúng không? Và ưu tiên cái khái niệm giảm thiểu dữ liệu để bảo vệ quyền riêng tư. Đúng rồi. Việc một CEO dự án crypto viết bài về chính sách vĩ mô trên báo lớn cho thấy họ định vị mình là cơ sở hạ tầng xã hội, chứ không chỉ là token đầu cơ. Giống như việc chỉ cần chứng minh tôi trên 18 tuổi thôi, chứ không chẳng đưa nguyên cái căn cước công dân cho người ta xem. Chuẩn luôn. Thế, khi nền móng dài hạn đã vững, làm sao để tối ưu hóa vốn trong lúc chờ mấy cái rào cản văn hóa đó sụp đổ? Ở đây có nhắc đến các bản cập nhật kỹ thuật ngày 16 tháng 7, trọng tâm là cơ chế staking, nhận phần thưởng thụ động á. Nghe bảo là không bị khóa vốn, không bị phạt, lãi tự động gộp mỗi 5 ngày mà tài sản vẫn thanh khoản hoàn toàn. Nói thật là dưới góc độ người mới, nghe cái vụ nhận lãi tự động mà không khóa vốn, không phạt, nó hơi quá tốt để là sự thật á. Lợi nhuận cao thường phải hy sinh thanh khoản chứ. Sự hoài nghi đó là đúng, nhưng mà kiến trúc của Cardano nó tách bạch hoàn toàn chìa khóa chi tiêu và chìa khóa ủy quyền. Nghĩa là sao ta? Nghĩa là khi mình staking, mãng lưới chỉ dùng cái chìa khóa ủy quyền để tính sức mạnh biểu quyết thôi. Còn cái chìa khóa chi tiêu, thứ duy nhất đụng được vào tiền, nó vẫn nằm yên trong ví của mình. Tức là nếu nửa đêm mình dậy thấy giá sập sát mốc 0.1596, mình vẫn có thể bấm nút xả toàn bộ số ADA đó lên sàn trong vài giây mà không cần chờ gỡ khóa. Tuyệt đối chính xác. Thế nên liquid staking nó mới là mảnh ghép quản lý rủi ro tuyệt vời nhất. Vừa sinh lời, vừa linh hoạt thoát hàng cắt lỗ. Quá tiện. Ngoài ra còn có nâng cấp Smart Contract theo chuẩn BOS 12-381 chạy nội tại nữa. Trước đây phải dùng Oracle bên thứ ba để xác minh chữ ký, vừa đắt vừa rủi ro. Tức là giờ hệ thống tự xử được với chi phí cực rẻ đúng không? Để các tập đoàn như Volvo xài mà không sợ phí mạng lưới trên trời. Đúng vậy, bức tranh tổng thể nãy giờ nó khớp lại với nhau hoàn toàn. Tổng kết lại chuyến lặn sâu hôm nay nha. Mình đi từ cái sự căng thẳng ngắn hạn với mốc stop loss 0.1596, áp lực bán từ BTC. Đến sự kiên nhẫn của cá voi giăng lưới hấp thụ hoảng loạn. Và cuối cùng là nền tảng dài hạn với Volvo và cơ chế staking cực kỳ linh hoạt. Bài học cốt lõi cho mọi người là phải kết hợp được kỷ luật thép ngắn hạn và tầm nhìn dài hạn. Trước khi kết thúc thì tôi có một câu hỏi mở cho mọi người suy ngẫm nè. Câu gì vậy? Nếu rào cản lớn nhất của Volvo chỉ là văn hóa doanh nghiệp, thì chuyện gì sẽ xảy ra với mấy cái biểu đồ giá ngắn hạn kia một khi cái rào cản văn hóa đó thực sự sụp đổ?
Liệu mấy con cá voi đang âm thầm mua vào lúc này có phải là những người đã nhìn thấy trước cái điểm bùng phát đó không? Wow, một góc nhìn rất sắc bén. Một câu hỏi đáng giá để mang theo sau buổi hôm nay. Dù cái máy X-quang thị trường nó có nhiễu sóng, nhưng với kỷ luật cắt lỗ và sự am hiểu cốt lõi, chúng ta hoàn toàn có thể an toàn đi qua cơn bão. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng chúng tôi. Hãy luôn giữ một cái đầu lạnh nhé. Và hẹn gặp lại mọi người trong buổi phân tích chuyên sâu tiếp theo.